Trong thời kỳ Tam Quốc tranh hùng đã xuất hiện rất nhiều những nhân vật kiệt xuất. Bên cạnh những danh tướng với những chiến thắng lẫy lừng trên chiến trường, không thể không nói đến những quân sư mưu lược tài tình mà nếu không có họ, các danh tướng kia cũng khó có thể thành công. Hãy cùng 4K Discovery khám phá một trong những nhân vật mưu lược nổi bật nhất thời kỳ Tam Quốc. Quách Gia, bộ óc thiên tài đứng sau thành công vang dội của Tào Tháo, sinh ra trong thời loạn lạc. Quách Gia không chỉ là một mưu sĩ tài năng mà còn là người thấu hiểu lòng người, tinh thông binh pháp và luôn nhìn xa trông rộng. Ông được xem như ngọn đuốc chỉ đường giúp Tào Tháo từ một thế lực nhỏ bé vươn lên vị trí thống trị Bắc Ngụy. Dù cuộc đời ngắn ngủi, nhưng Quách Gia đã để lại những kế hoạch kinh thiên động địa như việc dẹp loạn Viên Thiệu, trừng phạt Lưu Bị và đánh bại các thế lực cát cứ. Tài năng của ông khiến cả đồng minh lẫn kẻ thù đều phải kính nể. Chỉ tiếc rằng sự ra đi quá sớm của ông đã để lại một khoảng trống lớn mà ngay cả Tào Tháo cũng phải thốt lên: nếu Quách Gia còn sống, cả thiên hạ này đã nằm gọn trong tay ta. Hãy cùng đào sâu vào cuộc đời, trí tuệ và những chiến lược vĩ đại của Quách Gia để hiểu rõ hơn vì sao ông được gọi là đệ nhất mưu sĩ thời Tam Quốc. Quách Gia sinh năm 170 và mất năm 207, tự là Phụng Hiếu, là một nhà chiến lược và mưu sĩ trọng yếu của Tào Tháo trong thời kỳ cuối nhà Đông Hán và thời kỳ đầu của Tam Quốc tại Trung Quốc. Trong 11 năm phục vụ cho Tào Tháo, ông giữ chức Tư Không Quân Tế Tửu, giống như chức đại đô đốc của Chu Du và quân sư trung lang tướng của Gia Cát Lượng bấy giờ. Tài năng của Quách Gia đã giúp nhiều cho Tào Tháo trong các chiến thắng của ông trước các lãnh chúa kẻ thù như Lã Bố và Viên Thiệu, cũng như thủ lĩnh của bộ lạc Ô Hoàn là Đạp Đốn, giúp Tào Tháo thống nhất Hà Bắc một cõi rộng lớn. Xét về năng lực trị quốc, kinh tế, pháp luật và ngoại giao thì Quách Gia không có đóng góp quan trọng nào cho Tào Tháo. Còn nếu xét riêng về mặt quân sự thì Quách Gia thường được xem là một trong những mưu sĩ giỏi của Tào Tháo nói riêng và thời Tam Quốc nói chung. Quách Gia là người huyện Dương Địch, quận Dĩnh Xuyên, Dự Châu thuộc Hà Nam ngày nay. Tam Quốc chí chép Quách Gia thời trẻ chí hướng cao xa, thời Hán mạt thiên hạ sắp loạn. Gia từ lúc 20 tuổi trốn giấu hành tích, bí mật kết giao với những người tuấn kiệt, không tiếp xúc với tục nhân nên người thời ấy đa phần chẳng ai biết. Chỉ các bậc thức giả mới biết tài của Gia. Năm 21 tuổi, Gia được triệu vào phủ Tư Đồ. Lúc trước Quách Gia lên phương Bắc yết kiến Viên Thiệu, song bảo với mưu sĩ của Thiệu là Tân Bình và Quách Đồ rằng bậc trí giả khéo ở việc chọn chủ, cho nên trăm lần mưu việc là trăm lần toàn vẹn mà công danh có thể lập được. Viên Công muốn nhún mình đãi kẻ sĩ bắt chước Chu Công, nhưng chưa hiểu được mấu chốt của việc dùng người, đòi nhiều nhưng ít thiết yếu, thích mưu mà không quyết, muốn chung sức cứu giúp đại nạn cho thiên hạ, định nghiệp vương bá. Khó thay, nói xong rồi bỏ đi. Theo Tào Tháo, bên Tào Tháo có mưu sĩ là Hí Chí Tài, hay giúp Tháo chủ mưu hoạch sách nhưng lại chết sớm. Tào Tháo gửi thư hỏi Tuân Úc: từ sau khi Chí Tài chết đi, chẳng có ai giúp ta tính việc. Vùng Nhữ Dĩnh vốn nhiều kẻ sĩ giỏi, ai có thể nối được? Tuân Úc liền tiến cử Quách Gia. Tào Tháo cho triệu kiến Quách Gia, nghị viện việc thiên hạ. Tào Tháo sau đó nói: khiến ta thành đại nghiệp, tất là người này. Quách Gia trở ra cũng vui mừng nói: thực là người chủ của ta vậy. Việc Tào Tháo gặp Quách Gia và ngay lập tức nhận ra tài năng của ông là một trong những chi tiết kinh điển trong lịch sử thời Tam Quốc, thể hiện khả năng nhìn người và đánh giá nhân tài của Tào Tháo. Sau buổi trò chuyện, Tào Tháo vui mừng khôn xiết vì nhận thấy Quách Gia không chỉ có trí tuệ sắc bén mà còn sở hữu tầm nhìn chiến lược. Niềm vui của Tào Tháo sau cuộc gặp gỡ này không chỉ đơn thuần là vì ông đã tìm được một người tài, mà còn vì ông hiểu rằng với sự giúp sức của Quách Gia, giấc mơ thống nhất Trung Nguyên của ông đã tiến thêm một bước quan trọng. Chính những buổi trò chuyện như thế này đã khẳng định vai trò của nhân tài trong việc quyết định thành bại của một đại nghiệp. Phó Tử chép Tào Tháo hỏi Quách Gia: Viên Thiệu nắm giữ bộ chúng Ký Châu, Thanh Châu và Tinh Châu theo hắn, đất rộng binh cường mà nhiều lần có hành vi không cung kính. Ta muốn đánh dẹp hắn mà sức chẳng địch nổi, biết phải làm sao? Quách Gia đáp: cái hơn cái kém của Lưu Hạng là điều mà công biết rõ vậy. Hán cao tổ chỉ hơn về trí, Hạng Vũ tuy mạnh rốt cục bị Lưu Bang bắt. Gia này trộm tính rằng Viên Thiệu có 10 điều bại, chúa công có 10 điều thắng, dẫu binh cường mạnh cũng chẳng là gì. Thứ nhất, Thiệu đa lễ rườm rà, chúa công thuận lẽ tự nhiên là thắng về đạo.
Thứ hai, Thiệu hành động trái nghịch, chúa công thuận lẽ phải để thống quản thiên hạ, là thắng về nghĩa. Thời Hán Mạt, chính sự trễ nải bởi khoan nhu, Thiệu lấy khoan hòa giúp khoan nhu nên chẳng thể trấn áp được. Chúa công nắn sửa chính trị, lấy sự nghiêm khắc ràng buộc nên trên dưới biết pháp chế, là thắng về trị. Đây là điều thứ ba. Thiệu ngoài mặt khoan hòa, trong lòng lại nghi kỵ, dùng người lại ngờ vực họ, chỉ tin dùng con em thân thích. Chúa công bề ngoài giản dị dễ dãi, nhưng trong lòng sáng suốt khéo léo, dùng người không hề ngờ vực, chỉ theo tài thích hợp mà dùng. Chẳng kể thân sơ, là thắng về độ là 4. Thiệu nhiều mưu kế mà thiếu quyết đoán, về sau thường mắc sai lầm. Chúa công có kế sách hay là thi hành ngay, ứng biến vô cùng, là thắng về mưu là 5. Thiệu cậy ra thế nhiều đời, bàn chuyện lễ nghĩa cao siêu để lấy tiếng kẻ sĩ thích nói lời tán tụng theo về đông. Chúa công lấy sự trí tâm đãi người, theo lẽ thực mà làm, không vì tiếng khen hão, lấy sự kiệm ước làm gương cho kẻ dưới. Với người có công thì không hề bủn xỉn, kẻ sĩ trung kính có tầm nhìn xa và thực tài đều nguyện chịu sự sai khiến, là thắng về đức là 6. Thiệu thấy người ta đói rét, vẻ thương xót lộ ra nét mặt, nếu không nhìn thấy thì cũng chẳng nghĩ đến. Đấy là lòng nhân của đàn bà thôi. Chúa công với những việc nhỏ trước mắt thường bỏ qua, đến lúc có việc lớn lại giúp khắp bốn bể. Ân huệ ban ra vượt quá cả kỳ vọng, dẫu việc không nhìn thấy vẫn suy tính đầy đủ. Không gì không chu toàn, là thắng về nhân là 7. Đại thần của Thiệu tranh đoạt quyền bính, lời xàm nịnh mê loạn. Chúa công dùng đạo lý quản thuộc hạ, lời gièm pha ton hót không nghe, là thắng về minh là 8. Thiệu chẳng biết phân biệt phải trái. Chúa công với việc đúng đắn thì dùng lễ đối đãi, với việc sai trái thì dùng phép để trị, là thắng về văn là 9. Thiệu thích phô trương thanh thế, không hiểu điều cốt yếu của binh cơ. Chúa công lấy ít thắng nhiều, dụng binh như thần, quân lính được cậy nhờ, địch nhân sợ hãi, là thắng về võ là 10. Tào Tháo cười nói, như lời khanh nói, cô có đức gì để thắng hắn? Già lại nói, Thiệu mới lên Bắc đánh Công Tôn Toản, ta lên nhân lúc hắn viễn chinh sang Đông đánh Lã Bố, không thắng được Lã Bố trước, nếu Thiệu đến đánh ta, bố tất chi viện cho hắn, đấy là việc tai hại vậy. Tào Tháo đồng ý với Quách gia. Quách gia đã chỉ ra những điểm yếu lớn của đối thủ thời bấy giờ là Viên Thiệu, và lý giải vì sao Viên Thiệu không thể sánh được với Tào Tháo. Đây không chỉ là phân tích tình thế, mà còn là cách để Quách gia củng cố niềm tin của Tào Tháo vào bản thân và có đường chinh phục thiên hạ. 10 điều này chứng minh rằng Quách gia là người hiểu rõ cục diện chính trị và quân sự thời Tam Quốc, có tầm nhìn vượt trội, nhìn thấy tiềm năng và lợi thế của Tào Tháo so với đối thủ của mình, là người mưu lược, biết khơi dậy lòng tự tin và tinh thần chiến đấu của người lãnh đạo. Quách gia nhìn nhận từ bên ngoài, phân tích khách quan các yếu tố giúp Tào Tháo chiếm ưu thế so với đối thủ. Đây là sự đánh giá của một nhà chiến lược. Tào Tháo nhìn từ bên trong, khẳng định được nội lực và ý chí vượt trội của mình. Đây là góc nhìn của một nhà lãnh đạo đầy tham vọng. Bảy mưu bắt Lã Bố. Năm Kiến An thứ 3 198, Tào Tháo từ huyện Uyển đi đánh Lã Bố, đánh liền 3 trận thẳng đến Hạ Phì, Giang Tô ngày nay. Bố thua luôn, phải lui quân vào trong thành cố thủ. Quân Tào vây đánh không hạ được thành, giao chiến liên miên, sĩ tốt mệt mỏi. Tào Tháo muốn nuôi quân, Tuân Du và Quách gia can rằng Lã Bố dũng mãnh mà vô mưu, nay giao chiến 3 trận đều thua cả, nhuệ khí của hắn đã suy rồi. Ba quân lấy tướng soái làm chủ, chủ suy thì quân không có chí chiến đấu. Trần Cung có chí nhưng mưu chậm chạp, nay là lúc khí của bố chưa hồi phục, cái mưu của Trần Cung chưa định, ta tiến gấp đánh chúng, có thể bắt được bố vậy. Tào Tháo liền nghe theo, dùng kế dẫn nước sông Nghi, sông Tứ vào thành Hạ Phì. Thành vỡ lở, bắt sống được Lã Bố, sau đó cho giết bố. Nhân sự kiện này, Phó Tử có chép, khi đánh mãi không thắng, Tào Tháo muốn dẫn quân về. Quách gia liền nói, sự kia hạng tịch đánh hơn 70 trận, chưa từng bị thua trận nào. Một sớm thất thế mà thân chết nước vong, là bởi hữu dũng vô mưu vậy. Này bố mỗi khi đánh thường thất bại, khí lực suy tận, trong ngoài thất thố, mà uy lực của bố chẳng bằng được hạng tịch. Song nỗi khốn quẫn lại trầm trọng hơn nhiều.
nếu ta thừa thắng đánh hắn, chính là lúc bắt được hắn. Tào Tháo đã nghe theo lời của Quách gia, và đúng như lời vị quân sư tài ba này, đã hạ được thành Hạ Phì và giết được viên mãnh tướng số 1 thời bấy giờ là Lã Bố, trừ đi một đối thủ đáng gờm trong công cuộc xưng bá của Tào Tháo. Đối xử với Lưu Bị. Đầu năm Kiến An thứ tư 199, Tào Tháo đánh thắng Lã Bố, ban sư hồi triều. Lưu Bị cũng theo về Hứa Đô, theo công ban thưởng, cho Bị làm dự châu mục. Ngụy Thư chép có người bảo Tào Tháo rằng Bị có chí anh hùng, nay không sớm trừ đi, sau tất thành họa. Tháo hỏi Quách gia, gia nói: đúng thế, nhưng công vung kiếm khởi nghĩa binh, vì trăm họ trừ hại, thành tâm đãi người, dựa vào tín nghĩa để chiêu vời Tuấn Kiệt, còn sợ là chưa đủ. Này Bị có cái anh hùng, vì cùng khốn theo về với ta mà lại hại hắn, tất sẽ mang tiếng là hại người hiền, thì kẻ chí sĩ tất sẽ tự ngờ, đổi ý chọn chủ, ai giúp công yên định thiên hạ. Ôi rất mối lo một người, để ngăn lòng mong ngóng của bốn bể, cái cơ an nguy chẳng thể không xét kỹ. Tào Tháo cười nói: ngài nói trúng ý ta rồi. Phó Tử chép khi Lưu Bị đến hàng, Tào Tháo dùng lễ khách đối đãi. Quách gia nói với Tào Tháo rằng Bị có hùng tài mà rất được lòng người, Trương Phi, Quan Vũ đều có sức địch muôn người, sẵn lòng chết vì Bị. Gia xét thấy Bị rốt cuộc không chịu ở dưới người, mưu tính của hắn chưa thể lường được vậy. Cổ nhân có nói: một ngày thả địch, hậu hoạn nhiều đời, nên sớm liệu đi. Bấy giờ Tào Tháo vùng mệnh thiên tử để hiệu triệu thiên hạ, đang trêu dụ kẻ anh hùng để nêu cao đại tín, chưa nghe theo mưu của gia được. Đến lúc sai Bị đi đánh Viên Thuật, Quách gia và Trình Dục đều đón xe ngựa mà can rằng thả Bị đi là sinh biến vậy. Bây giờ Bị đã đi xa, đến Tử Châu liền giết tướng sa trụ của Tào Tháo, chiếm Tử Châu, cất binh làm phản. Tháo hận đã không dùng lời của gia. Dịch Trung Thiên cho rằng khi Quách gia nói sớm liệu đi, không có nghĩa là giết Lưu Bị, mà có thể chỉ là giam lỏng, vô hiệu hóa Lưu Bị, chỉ khi có thời cơ thuận lợi thì mới tiêu diệt. Phó Tử chép Tào Tháo muốn tức tốc đi đánh Lưu Bị, kẻ nghị bàn sợ rằng khi quân đi bị Viên Thiệu đánh úp phía sau, tiến thì không đánh được, mà lui về thì lại mất chỗ ở. Tào Tháo ngờ sợ hỏi Quách gia, gia khuyên Thiệu vốn chậm chạp mà đa nghi, đến tất không nhanh được. Bị mới khởi sự, nhân tâm chưa phục, đánh gấp hắn tất bại, đấy là mấu chốt của lẽ tồn vong, chẳng nên bỏ lỡ vậy. Tào Tháo nghe xong, sang đông đánh Lưu Bị, Bị thua chạy sang chỗ Viên Thiệu, Thiệu quả nhiên không xuất binh. Dự đoán về cái chết của Tôn Sách. Bấy giờ Tôn Sách đánh quanh ngàn dặm, thu hết xứ Giang Đông. Nghe tin Tào Tháo và Viên Thiệu cầm giữ nhau ở Quan Độ, muốn vượt sông Giang lên phía bắc đánh úp Hứa huyện, chúng nghe đều sợ. Ra dự liệu rằng Sách mấy thôn tính Giang Đông, những kẻ sĩ Sách giết đều là anh hùng hào kiệt, có thể khiến kẻ khác dốc sức đến chết. Vậy mà Sách lại coi thường, không phòng bị, dẫu có trăm vạn hộ khác, chẳng khác nào một mình đi giữa Trung Nguyên. Ví như thích khách một mình mai phục thì là một người đánh một mà thôi. Vì thế ta cho rằng Sách tất chết bởi tay một kẻ thất phu. Tôn Sách đến ven biển, chưa sang sông, quả nhiên bị môn khách của Hứa Cống giết chết. Các sử gia cho rằng Quách gia dự đoán được Tôn Sách sẽ chết dưới tay của kẻ thất phu là tiên kiến sáng suốt. Việc ông tiên đoán cái chết của Tôn Sách không chỉ thể hiện tài năng phân tích sâu sắc, mà còn chứng minh rằng ông hiểu rõ bản chất của con người và cục diện thời cuộc. Khi nhận định Tôn Sách là một người dũng mãnh nhưng quá tự tin và thường hành động khinh suất, Quách gia đã nắm được điểm yếu chí mạng của đối thủ. Việc này không đơn thuần là tiên tri, mà còn dựa trên khả năng quan sát tinh tế và phân tích logic. Ông hiểu rằng một người như Tôn Sách dù có tài năng vượt trội cũng dễ gặp nguy hiểm từ sự chủ quan và việc tạo ra nhiều kẻ thù xung quanh mình. Từ việc này khẳng định rằng Quách gia không chỉ là một mưu sĩ đơn thuần, mà còn là một nhà chiến lược biết nhìn xa trông rộng. Chính tài năng này đã khiến ông trở thành người cố vấn đắc lực của Tào Tháo, góp phần quan trọng trong nhiều chiến thắng lớn của phe Tào Ngụy. Giúp sức dẹp họ Viên. Năm Kiến An thứ năm 200, Quách gia theo Tào Tháo đại phá 10 vạn quân của Viên Thiệu trong trận Quan Độ.
Đứng trước trận tiền, ông nói với Tào Tháo: "Thừa tướng còn đang dõi đợi chờ à?" Tào Tháo trả lời: "Viên thiệu thế định tới đây, đang nhẽ phải giữ thế tấn công, nay hắn lại dùng phụng bài trước trận tiền. Ý của ngươi là hắn muốn thủ?" Khi đó Quách gia nói một câu chính xác ý nghĩa cho cả trận đánh: "Viên thiệu có thể thủ, nhưng thừa tướng thì không thể nào làm như vậy. Quân ta tinh nhuệ một trọi lại 10, cần phải tác chiến ngay lập tức. Chần chừ đôi lúc lòng quân phập phồng thì nguy hiểm lắm." 2 năm sau, năm 202, Viên thiệu ho ra máu chết ở Nghiệp Thành, lập thư chuẩn bị cho con thứ ba là Viên Thượng, bỏ qua con trưởng là Viên Đàm. Hai anh em Đàm Thượng đánh nhau giành quyền thừa kế. Quách gia đi theo đánh Đàm Thượng ở Lê Dương, đánh thắng liên tiếp nhiều trận. Chư tướng muốn thừa thắng hết sức đánh. Gia nói: "Viên thiệu yêu quý hai đứa con này, không biết nên lập đứa nào. Có Quách Đồ, Phùng Kỷ là mưu thần giúp hai đứa, tất sẽ đến lúc chúng giao đấu rồi chia lìa nhau vậy. Ta đánh gấp thì chúng hòa nhau, ta trì hoãn thì chúng nảy lòng tranh đoạt. Chẳng bằng ta xuôi nam hướng đến Kinh Châu, vẻ như đi đánh Lưu Biểu, đợi chúng sinh biến. Biến đã thành mà sau ta đánh chúng, chỉ có thể một trận là định được." Tào Tháo nghe theo bèn nam chinh. Quân đi đến Tây Bình, Đàm và Thượng quả nhiên tranh đoạt Ký Châu. Đàm bị Thượng đánh bại, chạy đến giữ huyện Bình Nguyên, sai Tân Bỉ đến xin hàng. Tào Tháo quay về cứu Đàm, vì thế bình định được huyện Nghiệp. Quách gia lại theo đi đánh Đàm ở Nam Bỉ, Bình, Ký Châu, được phong làm Vị Dương Đình Hầu. Phó Tử chép: Hà Bắc đã bình, Tào Tháo nhiều lần triệu gọi kẻ sĩ nổi danh ở các châu Thanh, Ký, U, Tinh, dần dần sử dụng họ, cho họ làm duyện thuộc, xét việc, đều là mưu kế của Quách gia vậy. Quyết kế đánh Ô Hoàn. Năm Kiến An thứ 10, 205, sau khi Viên Đàm bị tiêu diệt, hai anh em Viên Hy và Viên Thượng kéo nhau trốn sang xứ Liêu Tây, nương nhờ thủ lĩnh Ô Hoàn là Đạp Đốn. Tào Tháo muốn đem quân đánh Viên Thượng và người Ô Hoàn ở 3 quận. Chư tướng đều sợ Lưu Biểu sai Lưu Bị lấy danh nghĩa đánh Tào Tháo để tập kích Hứa Đô. Quách gia nói: "Công tuy uy chấn thiên hạ, nhưng dợ hồ cậy mình ở xa, tất không đặt phòng bị. Nhân lúc họ không phòng bị, ta thốt nhiên đánh, có thể tiêu diệt được chúng vậy. Và lại Viên thiệu có ân với dân Di mà anh em Thượng vẫn còn sống. Nay dân ở 4 châu chỉ vì uy danh của ta mà nương tựa, ân đức chưa rủ đến mà giấy binh Nam Trinh. Thượng dựa vào người Ô Hoàn, chiêu vời 7 tôi của chủ đã chết, người Hồ nhất loạt nổi dậy, dân Di đều ứng theo. Đạp Đốn sinh lòng tính kế dòm ngó, e rằng Thanh Ký không phải là của chúng ta nữa. Biểu chỉ ngồi bàn xuông với khách thôi, tự biết tài mình chẳng đủ để chế ngự Bị. Dùng vào việc lớn thì không ngăn giữ được, dùng vào việc nhỏ thì Bị cũng không cho dùng. Dẫu để nước rỗng viễn trinh, công không lo vậy." Tào Tháo cất quân đi đánh Ô Hoàn, đến huyện Dịch. Gia nói: "Binh quý ở chỗ thần tốc, nay nghìn dặm đánh địch, đồ truy trọng nhiều, khó tranh lợi, và lại bên kia nghe biết tất sẽ có phòng bị, chẳng bằng để xe truy trọng lại, khinh binh gấp đường tiến phát, đánh úp chỗ họ không ngờ." Tào Tháo ngầm tiến ra núi hiểm ở Lô Long Tác, thẳng đến sở trị của Thiền Vu. Quân Ô Hoàn nghe tin Tào Tháo đến kinh hoàng, hợp nhau ứng chiến. Tào Tháo đánh tan cả, chém được Đạp Đốn và các vương hầu có tên tuổi. Trong trận núi Bạch Lang, anh em Viên Hy, Viên Thượng trốn sang đất Liêu Đồng. Qua đời. Sau khi chinh phạt Ô Hoàn, Quách gia về đến Liễu Thành thì bị ốm nặng. Không lâu sau thì mất vào năm Kiến An thứ 12, tức là năm 207. Bấy giờ Quách gia mới có 38 tuổi. Tào Tháo thương tiếc lắm, bảo bọn Tuân Du rằng: "Các ngài tuổi đều suýt soát cô, chỉ có Phụng Hiếu là ít tuổi nhất. Sau khi thiên hạ an định, ta muốn đem hậu sự phó thác cho ông ấy, mà giữa lúc tráng niên lại yểu mệnh chết sớm, là mệnh vận sao?" Nói rồi Tào Tháo viết tấu biểu lên triều đình, xin tăng thêm cho Quách gia 800 hộ, cộng với cả lúc trước là 1000 hộ, lại ban cho Thụy là Trinh Hầu, cho con của gia là Quách Dịch kế tự. Tiểu thuyết Tam Quốc Diễn Nghĩa viết rằng Quách gia khi mất để lại cẩm nang mật kế giúp Tào Tháo trừ anh em họ Viên. Quách Dịch tự là bá ích, làm chức thái tử văn học nhưng cũng chết sớm. Ông này có 2 con trai là Quách Thâm và Quách Xưởng, còn Quách Thâm là Quách Liệp, còn sau đó không rõ. Quách Xưởng tự là Thái Trung, là người có tài, nhậm chức tán kỵ thường thị.
Quách Gia là một mưu sĩ giỏi thời Tam Quốc chí chép. Quách Gia học vấn tinh thông, sâu sắc lại có mưu lược, thấu hiểu được sự việc. Tào Tháo từng nói chỉ có Phụng Hiếu có thể hiểu được ý của cô. Dịch Trung Thiên nhận xét rằng Quách Gia giỏi liệu việc là vì ông hiểu bản tính con người. Quách Gia hiểu tính cách tâm lý của gia đình Viên Thiệu, của Lưu Biểu, Lã Bố, Tôn Sách. Chính vì vậy ông mới dám đề xuất các mưu kế táo bạo và thâm hiểm và thường thành công. Quách Gia cũng thấy được Tào Tháo là người tài, có thể lập được đại công, trái với Viên Thiệu bụng dạ hay nghi kỵ, thiếu quyết đoán. Chính vì vậy Gia mới mạnh dạn bỏ Viên Thiệu theo Tào Tháo. Việc binh, việc chính trị, nói đến cùng là việc dùng của con người. Quách Gia giỏi binh sự, thời sự, nguyên nhân là vì ông giỏi nhìn người. Sau khi Tào Tháo đi đánh thua trận Xích Bích quay về, đến Ba Khâu gặp dịch bệnh, đốt thuyền than rằng nếu Quách Phụng Hiếu còn, chẳng khiến cô đến nỗi này. Phó Tử chép Tào Tháo than rằng thương thầy Phụng Hiếu, xót thầy Phụng Hiếu, tiếc thầy Phụng Hiếu. Trong Tam Quốc diễn nghĩa, La Quán Trung có bài thơ khen Quách Gia rằng trời sinh Quách Phụng Hiếu, hào kiệt đã nức danh, bụng chứa đầy kinh sử, lồng ngực ẩn giáp binh, gia mưu như Phạm Lãi, quyết sách tựa Trần Bình, chẳng may lại mất sớm, Trung Nguyên cột trụ nghiêng. Quách Gia, mưu sĩ kinh thiên, hào quang bất diệt. Dẫu cuộc đời ngắn ngủi chỉ 38 năm, nhưng ánh sáng trí tuệ của Quách Gia đã rực rỡ như một ngôi sao băng, để lại dấu ấn sâu đậm trong lịch sử Trung Quốc. Những chiến lược sắc bén, tầm nhìn vượt thời đại và sự trung thành tuyệt đối với Tào Tháo đã biến ông trở thành một nhân vật không thể thay thế. Không chỉ là mưu sĩ, Quách Gia còn là biểu tượng của sự kiên định và tài năng xuất chúng. Ông đã đặt nền móng cho những chiến thắng lẫy lừng, giúp Tào Tháo củng cố quyền lực và tiến gần hơn với giấc mộng thống nhất thiên hạ. Sự ra đi của ông không chỉ là nỗi mất mát lớn đối với Tào Tháo, mà còn khiến cho lịch sử Tam Quốc phải tiếc nuối. Dẫu thời gian trôi qua, cái tên Quách Gia vẫn còn sống mãi như một huyền thoại về trí tuệ, mưu lược, khiến người đời sau không ngừng kính phục và học hỏi. Quách Gia, đệ nhất mưu sĩ của Tào Tháo, một con người đã định nghĩa lại nghệ thuật mưu lược và tỏa sáng qua mọi thời đại. Câu chuyện về Quách Gia và những mưu lược kinh điển của ông chỉ là một trong số vô vàn hành trình khám phá lịch sử văn hóa và con người mà kênh 4K Discovery mang đến. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện hấp dẫn, những góc nhìn mới lạ và muốn đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình khám phá thế giới, đừng quên like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất cứ nội dung nào. 4K Discovery, khám phá thế giới với bạn mọi lúc mọi nơi. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Thân ái chào các bạn.